来助你。 Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Kết thúc tập 151, Thạch Hạo sau khi ra tay đã lập tức gây náo loạn tại Học viện Tiên Thiên khi đánh bại truyền nhân Tiên Điện. Mở đầu tập 152, chúng ta sẽ bắt đầu với hình ảnh của Thạch Hạo cùng Thanh Y. Lúc này, hai người đang đi dạo ở tại thần trì bên trong Học viện Tiên Thiên. Chậm rãi bước từng bước, hai người nói với nhau rất nhiều chuyện. Thế nhưng, theo lời Thanh Y, đại chiến sắp bắt đầu, lần này nàng phải đi rồi. Nghe Thanh Y nói vậy, Thạch Hạo liền huênh hoang nói, mình sẽ đánh bại toàn bộ những sinh linh mạnh nhất và nướng bọn chúng lên cho nàng ăn. Thấy sự ngạo mạn của Thạch Hạo, Thanh Y không nói gì, nàng chỉ mỉm cười nhẹ nhàng. Sau đó nói thêm một vài chuyện nữa, nữ nhân kia liền nhìn thẳng vào mắt Thạch Hạo. Dưới ánh trăng sáng, một loại tâm tình khó diễn tả thành lời bất chợt xuất hiện trong ánh mắt hai người. Nhìn nhau, hai người lặng im một hồi, cuối cùng nói lời tạm biệt, Thanh Y cùng Thạch Hạo cũng liền tách nhau ra mỗi người một hướng. Thời gian qua đi, trở về đạo tràng Chí Tôn, Thạch Hạo đã liền tới chỗ của Tề Đạo Lâm. Thế nhưng lần này, vị lão nhân kia không nhìn Thạch Hạo lấy một cái. Sau một hồi yên lặng, hít sâu một hơi, thanh âm của ông bất chợt vang lên nói, ta phải đi rồi. Nghe vậy, Thạch Hạo sững sờ, hỏi ra mới biết khi trước bên trong Tam Thế Đồng Quan xuất hiện 10 vị tiên, bởi vậy Tề Đạo Lâm muốn đi tìm hiểu một chút. Trao đổi một hồi, Tề Đạo Lâm nhìn Thạch Hạo dặn dò nói, nhớ kỹ, sau khi đại chiến mở ra, ngươi phải đánh bại thằng nhóc Tiên Địa kia, đừng để cung địa Chí Tôn mất mặt. Đạo chủ, hắn ta đã bị con đánh bại mấy lần, ngài lo lắng gì chứ? Không, đó chỉ là thứ thân mà thôi, một khi dung hợp với chủ thân, sức mạnh có thể sâu khó lường. Nghe vậy, Thạch Hạo gật đầu, còn Tề Đạo Lâm, ông cũng nhắc nhở Thạch Hạo thêm một chuyện, đó là chuyện về thiên nhân tộc. Cuối cùng, ông động viên Thạch Hạo cố gắng đánh bại cường địch, sau đó tiến vào tiên cổ và đoạt lấy tạo hóa. Dặn dò hết mọi thứ, Tề Đạo Lâm cười trừ nói, đi thôi, tới tiên khoáng của Hỏa Châu, nhìn xem thử có đạt được chốt tạo hóa nào hay không. Dứt lời, ông cùng Thạch Hạo liền phóng lên, sau đó thân hình Tề Đạo Lâm chợt huy vũ, theo bàn tay ông chỉ lên, một luồng ánh sáng phóng thẳng trời cao. Nhất thời, từng đạo cốt văn hình tròn liền tỏa ra ánh sáng chói lọi giữa không trung. Khi nó kết thúc, dưới mặt đất, một vụ nổ ầm ầm cũng liền bạo phát. Khi khói bụi qua đi, một hang động đen tối cũng liền hiện ra. Thấy thế, hai người cũng liền đi vào bên trong nơi tăm tối đó. Rất nhanh, hai người nhanh chóng tiến sâu vào bên trong. Thạch Hạo phải dùng một viên tinh thạch mới có thể thắp sáng và thấy đường đi về phía trước. Vừa đi, Thạch Hạo vừa nhìn ngó nơi này, anh ấy cũng nhanh nhẩu hỏi vị lão nhân kia về nguồn gốc của mỏ khoáng này. Nghe thế, Tề Đạo Lâm cũng tỉ mỉ cẩn thận giải thích toàn bộ cho Thạch Hạo hiểu. Đi dạo một hồi, hai người nhìn trước mắt là rất nhiều khoáng thạch. Thế nhưng nhìn xung quanh nơi này một lượt, khi thấy những vết tích trên vách đá do một đạo kiếm khí mạnh mẽ để lại, Tề Đạo Lâm không khỏi kinh ngạc. Còn Thạch Hạo nhìn thấy một viên tinh thạch tỏa ra ánh vàng, anh ấy liền thu lấy. Thì ra, đó là hỗn nguyên thạch, vô cùng quý giá. Nhanh chóng tiến về phía trước, hai thầy trò cùng nhau bàn luận, thế nhưng càng đi sâu, nơi đây tinh khí càng nồng đậm. Bất chợt, đến một nơi sâu thẳm, trước mắt hai người đột nhiên xuất hiện một tảng đá, cảm nhận có đồ tốt, Tề Đạo Lâm liền rót năng lượng vào đó. Thế nhưng bất chợt, một con chân long tỏa ra khí tức vô cùng cường đại ở trên tảng đá kia lại đột ngột hiện ra. Nhìn thấy nó, hai người kinh ngạc, cảm nhận nguy hiểm, hai người mau chóng chạy đi, dùng tốc độ nhanh nhất phóng về phía trước. Rất may, tốc độ của hai người là cực nhanh, phải may mắn mới thoát ra được khỏi sự truy đuổi của con chân long kia. Tiếp theo, hai người lại tiếp tục tìm hiểu về nơi này, đi sâu vào bên trong một nơi cổ kính, lúc hai người đang nhìn ngắm thì nơi đây rung động. Sau đó, một hư ảnh khổng lồ phía sau đột nhiên phát sáng, cầm trên tay một thanh chiến mâu, nó liền phóng thẳng về phía trước. Thấy vậy, bàn tay Tề Đạo Lâm phát sáng, một đạo phù văn liền tỏa ra kim quang ngút trời chắn trước người Thạch Hạo. Khi hư ảnh khổng lồ kia đánh vào, nó liền bị chặn lại và nhanh chóng tan vỡ. Nơi đây lại một lần nữa yên tĩnh trở lại. Cuối cùng, thu hoạch được một vài thứ, Tề Đạo Lâm liền nói với Thạch Hạo, mình sẽ đi ngay bây giờ. Sau đó, hai thầy trò chia tay nhau tại đây. Thời gian qua đi, Thạch Hạo đã trở lại Ma Châu. Rất nhanh, anh ấy đã liền tới nơi mà ông nội cùng mình chia tay nhau khi trước. Thấy Gia Gia đang tu luyện, Thạch Hạo liền đi tới cùng vị lão nhân kia trò chuyện. Sau một hồi, Thạch Trung Thiên đưa cho Thạch Hạo một viên khoáng thạch. Sau đó, ông liền nói cho đứa cháu của mình biết về tác dụng của nó. Cứ thế, hai người ngâm mình dưới hỏa diễm nồng đậm. Tiếp theo, diễn biến tập 152 sẽ có gì hot? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!